Chào mừng các bạn đang theo dõi kênh Mỏ Vàng Tri Thức. Bạn có bao giờ nhìn thấy ai đó thành công hơn mình và tự hỏi tại sao họ làm được, còn mình thì không? Bạn có bao giờ cảm thấy càng lướt mạng xã hội, bạn càng thấy mình nhỏ bé, vô dụng hay thậm chí chẳng có gì đặc biệt? Nếu bạn từng cảm thấy như vậy, hãy nhớ một điều. Nếu một con cá muốn bay như một con chim, nó sẽ sống cả đời nghĩ rằng mình kém cỏi, dù nó có thể bơi xuyên cả đại dương. Hôm nay, câu chuyện này dành cho chính bạn. Và tôi tin rằng mỗi câu trong câu chuyện đều có thể thay đổi cách bạn nhìn chính mình. Ngày nay, mạng xã hội khiến việc so sánh trở nên dễ hơn bao giờ hết. Một bức ảnh, một bài đăng, một thành công của người khác, và tâm trí ta bắt đầu tự hành hạ chính mình. Ta quên mất rằng mỗi người có một chặng đường khác nhau. Ta quên mất tài năng thật sự của bản thân. Và càng so sánh, ta càng rơi vào buồn bã, áp lực và cảm giác mình chẳng đủ tốt. Đó chính xác là điều mà cậu bé Ethan trong câu chuyện hôm nay đã trải qua. Ngày xưa, gần một thị trấn nhỏ, có một ngôi làng bình yên nằm cạnh khu rừng rất rộng và rất đẹp. Ở đó có một cậu bé tên là Ethan chăm chỉ, hiền lành, tử tế. Cậu luôn cố gắng làm mọi điều tốt nhất có thể. Nhưng Ethan có một thói quen đã khiến cậu tổn thương rất nhiều. Cậu luôn so sánh mình với người khác. Khi thấy Liam, một người bạn cùng lớp lúc nào cũng đứng đầu, Ethan lại thở dài. Ước gì mình thông minh như cậu ấy. Khi nhìn thấy Ryan, người hàng xóm giàu có, thì cậu lại nghĩ, ước gì mình có nhiều tiền như chú ấy. Ngay cả khi thấy một người chạy nhanh hơn, Ethan cũng buồn. Tại sao ai cũng giỏi hơn mình? Thói quen đó khiến Ethan mỗi ngày một buồn bã. Cậu không còn tập trung học được, không còn hứng thú làm việc gì, lúc nào cũng cảm thấy mình không bằng ai. Một ngày nọ, trong làng xuất hiện một ông lão thông thái. Mọi người gọi ông bằng cái tên đầy yêu thương, Grandpa Joe. Ethan tìm đến và nói trong nghẹn ngào, Grandpa, con làm việc rất chăm chỉ, nhưng mỗi lần nhìn thấy ai đó giỏi hơn, con lại thấy buồn. Con cảm giác mình sẽ chẳng bao giờ được như họ. Ông lão mỉm cười hiền hậu và nói, ngày mai, hãy đến gốc cây cổ thụ trong làng. Tất cả câu trả lời của con nằm ở đó. Sáng hôm sau, Ethan đến nơi. Grandpa Joe đã đứng đợi dưới bóng cây già, nơi những tia nắng đầu tiên xuyên qua tán lá. Ông nói, nhìn xung quanh đi, Ethan, con thấy gì? Ethan quan sát rồi trả lời, có rất nhiều cây. Có cây cao, có cây thấp, có cây sai trái, có cây chẳng có quả nào. Grandpa Joe gật đầu. Vậy con thử nghĩ xem, nếu cây táo than phiền rằng mình quá thấp so với cây dừa, hay cây dừa buồn rầu vì không có trái ngọt như táo, thì nghe sẽ như thế nào? Ethan bật cười. Nó ngớ ngẩn lắm, Grandpa. Grandpa Joe mỉm cười hiền hậu. Đúng vậy, vì mỗi cây đều có mục đích riêng. Ông lão hỏi tiếp, vậy con cảm nhận khu rừng này như thế nào? Ethan nhìn quanh rồi nói, nó yên bình, đẹp, và tất cả mọi thứ đều rất hài hòa. Grandpa Joe đáp, đó chính là cuộc sống. Mỗi cái cây có một điểm mạnh riêng. Người cũng vậy, không ai giống ai, không ai có cùng hành trình. Sau đó, ông dẫn Ethan đến bên hồ nước. Trong nước là những chú cá tung tăng bơi lội, và trên bầu trời, một chú chim đang bay lượn. Ông nói, Ethan, nếu con cá kia nói ước gì mình bay được như chim, thì điều đó có đúng không? Ethan lắc đầu, không ạ, cá sinh ra để bơi, chim sinh ra để bay. Grandpa Joe đặt tay lên vai Ethan và nói một cách nhẹ nhàng nhưng sâu sắc, vậy tại sao con lại muốn làm người khác? Con có những điểm mạnh của riêng mình, chỉ là con chưa nhìn thấy thôi. Những lời đó như mở ra một cánh cửa trong trái tim Ethan. Từ ngày hôm ấy, Ethan bắt đầu thay đổi. Cậu không còn hỏi, làm sao để bằng họ, mà cậu hỏi, làm sao để tốt hơn chính mình ngày hôm qua. Cậu tập trung vào việc mình làm tốt. Cậu trân trọng những điểm mạnh riêng của mình. Cậu học cách kiên nhẫn với chính bản thân.
Và kỳ diệu thay, cuộc sống dần trở nên tươi sáng hơn. Sự tự tin quay trở lại, niềm vui quay trở lại. Vài năm sau, nhờ sự kiên trì và niềm tin vào bản thân, Ethan mở được công việc kinh doanh riêng. Cậu trở thành người truyền cảm hứng cho cả ngôi làng. Khi ai đó hỏi cậu bí quyết thành công, Ethan chỉ mỉm cười và nói: đừng bao giờ so sánh bản thân. Nếu một con cá cố gắng bay, nó sẽ luôn nghĩ mình thất bại. Nhưng nếu nó học cách bơi thật giỏi, nó có thể làm chủ cả đại dương. Hãy nhớ, mặt trời và mặt trăng không bao giờ tỏa sáng cùng một lúc, nhưng cả hai đều quan trọng. Bạn cũng vậy, hãy đi trên con đường của chính bạn, tỏa sáng theo cách của riêng bạn. Đó mới là bản chất của thành công thật sự. Nếu câu chuyện này khiến bạn nhìn cuộc sống theo một góc độ mới, đừng quên like video, đăng ký kênh Mỏ Vàng Tri Thức và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện chữa lành khác. Hẹn gặp bạn trong video tiếp theo.